Nay ta vào bài số 5, biến, kiểu biến và các phép khai báo biến. Một số kiểu biến thông dụng trong C. Ta có thứ nhất kiểu ký tự. Ta khai báo là cha, dùng cặp dấu nháy này để gán nó. Ví dụ khi bạn khai cha ký tự C, bạn gán C bằng ký tự B và xuất ra C. Lưu ý, nếu bạn khai cái này BA, nó chỉ lấy chữ A. Lưu ý. Vậy khi bạn muốn nhập, ta muốn nhập, ta sẽ invoke C và xuất C. C đây là lệnh nhập. Ví dụ bạn nhập V. Điều gì nếu bạn nhập là OK. Chương trình nó chỉ lấy cái từ đầu. Ví dụ yes, nó lấy chữ đầu. Đó là chữ C. Bây giờ ta qua kiểu thứ hai, đó là kiểu chuỗi. Kiểu chuỗi ta khai báo là string S. Và kiểu chuỗi ta dùng cặp dấu nháy đôi. Ở đây ta xin S và sao S. Ví dụ ta nhập C cộng cộng. Nhưng điều gì bạn sẽ nhập chữ Việt Nam. Chương trình chỉ nhận là chữ Việt Nam. Tương tự, nếu bạn nhập Nha Trang Khánh Hòa, chương trình chỉ nhập là chữ Nha. Để nhập đầy đủ, ta dùng lệnh get line cin s. Lúc này bạn nhập chữ Nha Trang. Sorry, ta chạy lại, biên dịch lại. Nha Trang. Chương trình sẽ lấy cho ta đầy đủ Nha Trang Khánh Hòa. Để lấy độ dài của chuỗi, chúng ta dùng có hai lệnh độ dài. Thứ nhất s.length và thứ hai là độ dài s.dài. Bạn lập chữ Nam, độ dài nó còn 3. Nếu bạn nhập chữ Việt Nam, bạn lưu ý 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, độ dài là 8. Tính luôn cả khoảng trắng Nha Trang Khánh Hòa, tính luôn cả khoảng trắng. Đó là kiểu chuỗi.
bạn muốn lấy truy xuất ký tự nào thì ta lẽ chuỗi luôn luôn bắt đầu từ 0. Lưu ý, kiểu chuỗi luôn bắt đầu từ chỉ số 0. Ví dụ chữ Nam, ký tự 0 là N và ký tự số 3 là M. Hoặc là Nha Trang, ký tự 0 là N, ký tự 3 là A. 0 1 2. Bây giờ ta sang kiểu thứ ba là kiểu logic. Kiểu logic ta khai là kiểu bool, nó chỉ nhận hai giá trị true hay false. Với số cộng true bạn gán 1 cũng được và false gán 0 cũng được. Ví dụ bạn khai cái này bool ok. Khi bạn gán ok bằng true thì máy sẽ hiểu là 1. Nếu bạn gán bằng false, máy sẽ hiểu là bằng dịch lại, máy nó sẽ hiểu là 0. Như vậy thì bạn gán 0 hay 1 gì cũng được. Ở đây khi bạn gán, bạn có thể gán cái này. Ví dụ 8 lớn hơn 5, nó trả về true. Đúng true. Còn bạn để 8 nhỏ thua 5, false. False là 0. Và kiểu nữa, ta khai kiểu số thì int ta có kiểu biến n là kiểu số nguyên, và lon lon cũng kiểu số nguyên n1. N kiểu số nguyên nó có giá trị từ 10 19 đến 10 19. Còn kiểu lon 1 nó giá trị này. Ví dụ khi bạn gán n bằng, bạn rút ra n, hoặc là bạn nhập vô điều gì, bạn nhập vô ví dụ cin n. Này, bạn nhập số nhỏ hơn nằm trong khoảng này, nó nhận. Nếu bạn nhập số lớn hơn 10 mũ 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11, bạn thấy sai, đáp số sai. Để nhập được cái số lớn hơn 10 mũ 9, lúc này bạn phải khai kiểu là lon lon. Ví dụ bạn nhập n1, một hai ba bốn năm sáu bảy tám chín 11 12. Bạn thấy là đáp số giữ đúng.
Và tương tự kiểu số thực ta có hai kiểu, đó là kiểu float và kiểu double. Ví dụ khi bạn khai là float x, ở đây bạn nhập vô biến x, lúc này bạn phải xử lý cái phần số lẻ. Mặc định là nó chỉ lấy 2 số lẻ phần sau. Ví dụ chấm 789 thì nó sẽ làm tròn lên 9, nó làm tròn. Bạn muốn ấn định cái số làm tròn đây, ví dụ 12.34567. Bạn muốn ấn định cái số làm tròn như bài trước đã nói, ta dùng lệnh fix set precision. Bạn muốn lấy 4 số lẻ, chúng ta lưu ý 4 số lẻ thì nó sẽ tính là nếu cái này là bằng 4, từ 5 trở lên nó sẽ cộng lên 1. Cái này chưa đủ, nó chỉ lấy là 4538. Nhưng giờ bạn nhập là 23.4538862. Bạn sẽ thấy lúc này số 8 đổi thành số 9. 8. Do cái thằng sau này là số 3 nên này nó không đủ lớn 5, nó không tự làm tròn lên. Còn dưới này 8 lên là 9. Tương tự, bạn có thể thay double cũng được, tính chính xác hơn. Double kiểu tính chính xác hơn. Bạn có thể lấy nhiều số sau dấu phẩy. Thank you.